Hãy tưởng tượng bạn đang lạc vào một khu chợ đêm ở Thái Lan. Ánh đèn vàng nhấp nháy, tiếng người bán hàng rao vang, mùi dầu chiên thơm lừng quyện với hương tỏi lan tỏa trong không khí. Trước mặt bạn là đầy ắp những khay, nào là dế vàng, nào là châu chấu, nào là bọ cạp và cả những con rán to đùng được xếp ngay ngắn như một món đặc sản cao cấp. Bạn quay sang một góc khác, thấy người ta đang ăn những que cắm đầy sâu chiên và mời bạn với ánh mắt đầy tự hào. Giờ hãy chuyển đến Campuchia, cách đó vài trăm cây số, tại một nơi nào đó ở Campuchia. Ở đây những người bán hàng rong bày biện những con nhện to bằng bàn tay, lông lá rậm rạp, chân giòn rụm sau khi chiên như một biểu tượng của vùng đất này. Du khách tò mò đứng chen nhau, vừa sợ hãi vừa phấn khích, trong khi trẻ con ở đây thì nhấm nháp chúng ăn như là bim bim. Bạn có bao giờ tự hỏi tại sao người Thái Lan và người Campuchia lại ăn côn trùng chiên hay không? Đây không phải là món ăn ngẫu hứng để gây sốc cho du khách, mà là một phần của văn hóa, lịch sử và bản sắc hai quốc gia Đông Nam Á này. Tại sao họ lại ăn côn trùng chiên giống như một đồ ăn vặt cực kỳ phổ biến? Để hiểu tại sao côn trùng chiên lại trở thành đặc sản, hãy nhìn vào bản đồ Đông Nam Á. Thái Lan và Campuchia nằm ở trung tâm vùng nhiệt đới, nơi khí hậu nóng ẩm tạo ra một hệ sinh thái trù phú đến kinh ngạc. Những cánh rừng mưa xanh mướt, đồng lúa ngập nước và dòng sông Mekong hùng vĩ chảy qua cả hai nước, không chỉ nuôi dưỡng con người mà còn là vườn địa đàng của hàng triệu loài côn trùng. Đó là dế kêu rộn ràng trong đêm, châu chấu nhảy nhót trên đồng cỏ, những con nhện ẩn mình dưới gốc cây, tất cả đều là món quà từ đất mẹ. Ở Thái Lan, vùng Đông Bắc hay còn gọi là Isan, đây là cái nôi của văn hóa ăn côn trùng. Vùng Isan này thì không trù phú như vùng đồng bằng ở miền Trung Thái Lan, nơi lúa gạo dồi dào và chợ cá tấp nập. Thay vào đó, vùng đất này khô cằn, mùa khô kéo dài khiến việc chăn nuôi gia súc như bò hay lợn trở nên khó khăn. Nhưng côn trùng thì khác. Sau mỗi trận mưa, côn trùng sẽ ngập tràn, nào là dế, nào là châu chấu. Một người nông dân chỉ cần cầm một chiếc vợt đứng giữa cánh đồng đúng lúc hoàng hôn là đã có thể gom cả rổ đầy, đủ cho bữa tối và còn dư để bán ở chợ. Campuchia cũng có câu chuyện tương tự. Với hơn 80% dân số sống ở vùng nông thôn, đất nước này phụ thuộc lớn vào thiên nhiên. Hãy nghĩ đến những khu rừng ở Campuchia, nơi mà những con nhện sinh sôi nảy nở, hay những vùng đồng bằng ngập nước xung quanh Tole Sap, hồ nước ngọt lớn nhất Đông Nam Á, nơi dế, châu chấu và bọ nước xuất hiện dày đặc vào mùa mưa. Ví dụ như là ở làng Praypros gần hồ Tole Sap, người dân có truyền thống dùng đèn pin vào ban đêm để bắt bọ nước. Đây thực tế là một loại rán khổng lồ sống gần sông hồ, rồi sau đó chiên giòn với muối ớt, một món ăn vừa rẻ lại vừa ngon. Nhưng thiên nhiên không chỉ cung cấp nguyên liệu mà còn định hình cách chế biến. Trong khí hậu nhiệt đới ẩm, côn trùng sống dễ mang vi khuẩn nếu ăn tươi. Người Thái và người Khmer nhanh chóng nhận ra rằng chiên, rán là cách ăn hoàn hảo. Dầu nóng tiêu diệt mầm bệnh, đồng thời tạo ra lớp vỏ giòn rụm và hương vị béo ngậy. Thêm chút muối, một tí tỏi, đôi khi là ớt khô. Thế là một món ăn dân dã đã ra đời, mang đậm dấu ấn của vùng đất nhiệt đới. Đó là thực tế. Còn bây giờ hãy quay ngược lại thời gian, đào sâu những trang sử của Thái Lan và Campuchia để giải thích điều này. Côn trùng chiên không chỉ là món ăn, nó còn là câu chuyện về sự sống sót qua những thời kỳ khắc nghiệt. Ở Thái Lan, truyền thống ăn côn trùng có từ hàng trăm năm trước, đặc biệt trong các cộng đồng dân tộc thiểu số như người Lào ở Isan hay người Karen ở miền núi phía Bắc. Vào thời Vương quốc Arunthaya khoảng thế kỷ 14 đến thế kỷ thứ 18, khi tầng lớp quý tộc ở kinh đô thưởng thức gạo thơm, thịt quay và cá sông, người dân nghèo ở vùng sâu vùng xa không có những thứ như vậy, họ quay sang thiên nhiên. Một ví dụ thú vị là bọ xít nước, loài con trùng hôi hám sống ở ao hồ. Người Isan phát minh ra cách rang khô hoặc là chiên chúng rồi giã với ớt thành một loại mắm chua cay gọi là Namprik Mangja. Món này giờ đây là đặc sản ở chợ địa phương. Thế kỷ 20, khi Thái Lan hiện đại hóa và mở cửa với phương Tây, tầng lớp trung lưu thành thị dần rời xa côn trùng. Nhưng ở nông thôn, thói quen này vẫn tồn tại. Đến thập niên 1980, khi du lịch bùng nổ, những món ăn như dế chiên hay sâu tre bắt đầu xuất hiện ở các khu chợ đêm, biến từ món ăn của người nghèo trở thành biểu tượng của văn hóa đường phố. Campuchia thì có một câu chuyện đậm chất bi kịch hơn. Nếu bạn từng xem bộ phim The Killing Fields hay đọc về chế độ Khmer Đỏ, bạn sẽ hiểu tại sao nhện chiên lại gắn bó với người dân nơi đây. Trong những năm đen tối đó, Pol Pot và Khmer Đỏ buộc hàng triệu người rời thành phố về sống ở nông thôn, làm việc ở những cánh đồng chết. Gạo bị tịch thu, gia súc cũng bị tiêu hủy, nạn đói càn quét khắp nơi. Người dân không còn lựa chọn nào khác ngoài việc đào đất lên mà tìm nhện, bắt dế hay nhặt châu chấu để mà sống sót.
Sau khi chế độ Khmer Đỏ sụp đổ vào năm 1979, Campuchia đã bắt đầu hồi sinh, nhưng ký ức về những ngày đói vẫn in sâu. Nhện chiên không biến mất, nó trở thành đặc sản. Và cách người Thái hay là người Khmer chế biến côn trùng thì cũng khá thú vị. Ở Thái Lan và Campuchia, đây không phải là câu chuyện hãy cứ bỏ tạm vào cái chảo. Đó là một nghệ thuật theo những lý lẽ của người dân địa phương. Ở Thái Lan, dế chiên là vua của các món côn trùng. Người bán chọn những con dế mập mạp mới trưởng thành, rửa sạch, bỏ cánh, rồi ướp với muối, tiêu và đôi khi thêm bột nghệ hoặc ớt bột cho màu sắc rực rỡ. Chúng được chiên trong chảo dầu sôi đến khi vàng giòn, phát ra tiếng rộp rộp khi cắn. Hương vị giống như khoai tây chiên nhưng đậm đà hơn, với một chút béo tự nhiên. Một ví dụ khác đó là sâu tre, món đặc sản ở miền Bắc Thái Lan như là Chiang Rai. Những con sâu mũm mĩm sống trong ống tre được chiên giòn hoặc nhồi vào lá chuối nướng. Chúng có vị béo như kem, gần giống phô mai tan chảy, khiến nhiều du khách ngạc nhiên. Hay ở Isan, bọ cạp chiên được ướp với tương ớt ngọt, vừa cay vừa thơm, là món nhắm bia yêu thích của người dân địa phương. Campuchia thì có món nhện chiên. Những con nhện to lớn được làm sạch kỹ, nhổ hết lông rồi ướp với tỏi băm, muối và đôi khi là đường mía để cân bằng vị mặn. Khi chiên, lớp vỏ ngoài sẽ giòn tan, phần thịt bên trong thì mềm mại, béo ngậy giống như là cua hấp. Người dân thường chấm với nước mắm chua ngọt hoặc ăn kèm với rau thơm. Và thực tế nếu mà nghiên cứu khoa học hẳn hoi thì côn trùng không chỉ ngon mà bổ. Theo nghiên cứu, 100 gram dế chứa đến 20 cho đến 25 gram protein, còn nhiều hơn cả thịt bò, cộng thêm sắt và vitamin B12. Nhện chiên thì giàu chất béo lành mạnh và kẽm. Đây là lý do mà Liên Hiệp Quốc từng đề xuất côn trùng là siêu thực phẩm cho tương lai. Nhưng với người Thái và người Khmer thì họ đã thực hiện điều này từ rất lâu. Ngày nay, côn trùng chiên không chỉ là món ăn mà còn là một phần của bản sắc văn hóa. Ở Thái Lan, bạn có thể thấy chúng trong lễ hội đường phố hay trên những chương trình truyền hình, nơi đầu bếp thi nhau sáng tạo các món từ côn trùng. Campuchia cũng không thua kém. Nhện chiên giờ đây đã trở thành biểu tượng của du lịch. Nhưng không phải ai cũng sẵn sàng đón nhận. Ở phương Tây, nhiều người nhăn mặt khi thấy bọ cạp hay nhện chiên ở trên đĩa. Sự khác biệt này tạo ra những cuộc tranh luận thú vị. Như vậy, câu chuyện về côn trùng chiên ở Thái Lan và Campuchia là một hành trình dài. Hành trình này có sự kết hợp của nhiều yếu tố từ địa lý, lịch sử, ẩm thực cho đến văn hóa. Từ những cánh đồng lúa ngập tràn sự sống, qua những năm tháng đói nghèo khắc nghiệt, đến những khu chợ đêm rực rỡ. Món ăn này kể lại câu chuyện về con người hòa mình với thiên nhiên. Nó không chỉ là thức ăn mà là biểu tượng của sự kiên cường, sáng tạo và niềm tự hào. Nếu có dịp đến Thái Lan hay Campuchia, hãy thử một lần. Cắn một con dế giòn tan, nhấm nháp nhện chiên thơm lừng hay thưởng thức bọ nước đậm đà. Đừng sợ, hãy nhắm mắt, cảm nhận và để hương vị ấy kể bạn nghe câu chuyện về vùng đất này. Biết đâu bạn sẽ thích và thậm chí là nghiện thì sao? Bạn đã từng thử ăn côn trùng sống hay chưa? Nếu ở nông thôn, có lẽ bạn cũng không còn lạ với những món ăn như là dế, bọ xít hay là châu chấu. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này.